Xin chào các bạn. Đây là cái video đầu tiên trong chuỗi video hướng dẫn một người mới hoàn toàn kiếm được tiền của YouTube. Thì trong lần gặp đầu tiên gặp anh Thành á, thì mình về mình kêu anh đi cắt tóc đi. Các bạn có thể thấy nó hơi kỳ kỳ. Tại sao muốn kiếm tiền YouTube, muốn làm ở kênh YouTube lại về đi cắt tóc? Bình thường mình sẽ không kêu như vậy. Tại vì á, nhô tóc như mình thì đâu có gì để làm đâu, đúng không? Nhưng mà cái mái tóc của anh Thành nó tạo một cái cảm giác không ổn. Và nó không ổn như thế nào thì mình sẽ chia sẻ với các bạn trong cái video này. Thì trước khi đi vô cái phần gọi là kinh nghiệm thì mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái gọi là cái nghiên cứu đi. Hôm rồi mình mới bị nhân viên chỉ trích là muốn nói cái gì đó là phải đưa công trình nghiên cứu khoa học đồ ra cho nó đáng tin. Thì ở đây mình sẽ đọc cho các bạn xem một cái đoạn nghiên cứu nhờ Gemini nó tổng hợp thôi cho nó lẹ, là về việc cái hình ảnh cá nhân, hình ảnh vẻ bề ngoài của chúng ta nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến cái công việc, cái sự nghiệp và cái thu nhập của chúng ta thông qua một cái công trình nghiên cứu. Nó chia ra làm 3 phần. Thì cái phần thứ nhất là những cái nghiên cứu về cái vẻ đẹp có mang lại những cái lợi ích gì hay không. Thì quy mô nghiên cứu trong hàng nghìn học viên MBA suốt 15 năm. Kết quả về thu nhập nè, những người có ngoại hình ưa nhìn có thu nhập cao hơn mức trung bình khoảng 2.4%, tương đương với khoảng 5.500 đô trên năm. Tức là trên nhau 5.500 đô trên một năm nha, chứ không phải là kiếm được 5.500 đô trên một năm. Nhóm dẫn đầu đối với nhóm 10% những người hấp dẫn nhất, tức là có cái ngoại hình hấp dẫn á, trên là thu nhập lên tới 11% so với những người bình thường. Vị trí công việc sau 15 năm tốt nghiệp nè. Những người hấp dẫn có khả năng nắm giữ các vị trí quản lý cấp cao hoặc công việc danh giá cao hơn 52,4% so với các đồng nghiệp khác. Tức là mình có cái bề ngoài dễ nhìn đó, mình cũng dễ thăng tiến hơn. Đi kèm với cái năng lực. Ví dụ như hai người có năng lực ngang nhau thì người nào dễ nhìn hơn thì sẽ dễ được thăng tiến hơn. Giải thích theo hiệu ứng hào quang là khi một người có vẻ ngoài ưa nhìn, bộ não của chúng ta sẽ có xu hướng tự động gán cho họ những phẩm chất tích cực như là thông minh, đáng tin cậy và có năng lực lãnh đạo, mặc dù là chưa có cái trải nghiệm thực tế nào hết. Tức là tự nhiên mình tưởng tượng vậy luôn. Định kiến trong tuyển dụng thì khảo sát trên 2.000 nhà tuyển dụng cho thấy 71% thừa nhận họ ưu tiên ứng viên có diện mạo, chuyên nghiệp và thu hút khi năng lực của các ứng viên là tương đương. Sau khi xem các cái công trình nghiên cứu rồi, đúng không? Bây giờ đến cái câu chuyện kinh nghiệm và bài học nè. Thì trước khi nói về cái mái tóc của anh Thành, mình sẽ nói về cái chuyện của mình cái đã. Tại vì mình thấy cái gì nó cũng phải dựa trên kinh nghiệm cá nhân. Các bạn xem cái hình này nè. Đây là mình hồi 2021. Lúc đó mình thử để râu các bạn. Hồi xưa mình cũng chơi mấy kiểu tùm lum lắm rồi. Mình cạo đầu một lần rồi, sau đó mình để tóc dài rồi mình cột một lần rồi. Các bạn biết từ lúc mà mình để râu á, mình bị nói đến cỡ là gần như là không thể ngóc đầu lên được luôn. Lúc đó mới đi học phong thủy với lại học dịch đó, cho nên là thấy mấy thầy để nhìn nó ngầu, mình bắt chước mình để theo coi nó làm sao. Mình bị nhiều anh chị em, bạn bè cứ gặp là người ta sẽ chê, người ta sẽ nói, và nó trở thành cái tâm điểm của rất là nhiều cuộc trò chuyện. Cái điều này nó gây ảnh hưởng đến công việc rất là nhiều. Tại vì á, khi mà người ta có thiện cảm với mình thì người ta mới thích làm việc với mình. Rồi khi mà người ta thích làm việc với mình rồi, người ta mới giới thiệu mình với bạn bè của họ. Thì từ đó cái công việc nó sẽ bắt cầu nó phát triển lên. Thì cái ngoại hình của mình á, nó có tạo được cái thiện cảm hay không á, là do mình quyết định mà, đúng không? Thì đợt đó mình tính để vậy chơi cho nó vui. Thì mọi thứ nó bị ì lại các bạn. Giống như là người ta không có cảm thấy thiện cảm với mình nữa. Đấy, thì cái ý nghĩa của cái việc là vẻ bề ngoài nó ảnh hưởng đến cái công việc và cái thu nhập nó như vậy. Thì quay trở lại với cái mái tóc của anh Thành. Tại sao mình kêu ông đi cắt tóc đi? Tóc á, nó là một cái thú vui về stylist, về phong cách. Tức là để tóc dài cũng được, cạo sao gì đó cũng được. Tại vì những cái đó nó là phong cách, và phong cách thì mỗi người mỗi kiểu, không sao hết. Nhưng mà có một cái giới hạn mà mình ít khi nào mình đụng đến là tóc nó che con mắt. Và các bạn thấy là tóc của anh Thành á, là nó đang vậy nè. Tức là nó chưa che con mắt nhưng mà nó gần dần che con mắt. Tại sao mình kêu ảnh đi cắt tóc á? Thì đây là cái cảm giác của mình thôi nha, không biết các bạn sẽ thấy sao nha. Đôi mắt
là cửa sổ của tâm hồn, đúng không? Thì khi mình để tóc mà nó che cái đôi mắt đi á, là tự nhiên cái tâm hồn mình nó tối theo luôn. Và thường á, những người mà để tóc che xuống dưới đây nè, mình thấy hình như họ hướng nội nhiều lắm. Là cái tâm hồn của họ không muốn ai nhìn thấy hết, và họ cũng không muốn nhìn thấy ai hết. Góc độ từ bên trong nha, thì cái cửa sổ tâm hồn của mình nó bị che lại mà. Còn ở cái góc độ khi mà đi làm YouTube á, tóc mà che tới đôi mắt á, là người ta sẽ không có cảm giác là kết nối được với tâm hồn của người này. Nó che cái cửa sổ tâm hồn, mà che cái tâm hồn lại rồi thì hai cái tâm hồn nó không có thấy nhau, nó không có kết nối được với nhau. Thì người ta sẽ có cái cảm giác là thằng này nó nguy hiểm quá, nó có cái gì đó nguy hiểm quá. Nếu mọi người hình dung không? Thì cái cảm giác của mình khi nhìn anh Thành, mình cũng có cái cảm giác là ông này nó có cái gì đó nó che lại, nó có cái khoảng cách gì đó, nó ngăn cách giữa việc sự kết nối lại. Nó sẽ khó tạo thiện cảm đối với người khác. Tại vì ở đây cái kênh của anh Thành là kênh đi review đồ ăn. Thì khi mà đến một cái quán á, nếu như người ta nhìn mình nó không có thiện cảm thì rất là khó để xin review. Chưa nói đến cái câu chuyện là đăng video lên nó có lượt xem hay không, mà là ngay từ cái lúc đi xin để mà review á, là đã rất là khó rồi. Người ta nhìn mình, người ta sẽ không thiện cảm là một. Và khi không cảm giác được thiện cảm, người ta sẽ đề phòng là hai. Và khi đã đề phòng rồi á, thì sẽ không có thoải mái. Dù là họ cho phép, nhưng mà họ cũng sẽ miễn cưỡng trong cái lúc mà chúng ta hỏi thăm những cái thông tin thêm. Chủ quán người ta cũng không có cái gọi là cái thiện chí trong cái việc là giao tiếp với một người như vậy. Thì sau khi mà cắt tóc xong á, thì các bạn thấy nhìn ảnh có vẻ sáng sủa lên chưa? Đó. Thì sẵn sàng để có thể đi xin việc, đi kiếm tiền. Khi mà nhìn mình nó sáng lên như vậy á, nó có thêm một cái lợi thế nha. Trong cái video mà nói về cái đối tượng khán giả, mình có chia sẻ với các bạn một cái điều là những người xem cái kênh của mình, xem cái video của mình á, khi họ có thêm một cái lý do để xem á, thì mình sẽ có thêm một lượng khán giả. Ví dụ khán giả xem mình vì muốn xem những cái món ăn, những cái quán ăn nó mới lạ, thì chúng ta sẽ có một cái nhóm khán giả này. Nhưng mà nếu mình may mắn có cái bề ngoài nó dễ nhìn, có cái năng lượng nó tích cực, thì sẽ có thêm một cái nhóm khán giả xem mình là tại vì thấy mình đẹp trai. Cái này thì mình không có cái may mắn đó. Nhưng mà mình thấy một số những kênh mà chủ kênh người ta đẹp trai á, là sẽ chưa gì có một lượng fan nữ rất là lớn. Các bạn thấy không? Đâu nhất thiết là phải đi review đâu. Người ta xem cái kênh đó, xem cái video đó vì thích nhìn anh đó. Thì anh Thành thì mình thấy là cái gọi là cái nét mặt của ảnh á là cũng ổn, cũng được. Nhưng mà ảnh hơi ốm, nên có thể đi làm review một thời gian sau mà nó tròn tròn lại là cũng cao ráo đẹp trai lắm, dáng cao đàng hoàng. Cái thứ ba là mình sẽ rất là dễ được giới thiệu. Lúc trước mình có làm review cho một cái quán bò bít-tết. Cơ bản là người ta thấy mình dễ thương dễ mến á, là người ta sẽ giới thiệu mình đến bạn bè của họ. Thì những người mà làm cái ngành nào đó thì người ta sẽ có những cái hội nhóm, những cái mối quan hệ trong cái ngành đó. Thì người làm quán ăn nó cũng vậy, người ta sẽ có những anh chị em bạn bè khác đang có những cái quán ăn khác nó cũng đặc sắc, nó cũng thú vị, thì người ta sẽ cho mình số điện thoại. Thậm chí là những người mà thiện chí tốt bụng, người ta sẽ gọi qua giùm luôn, kêu là tao có thằng em nó đang làm review đồ ăn cái kênh này, để tao cho mày số điện thoại, kiểu vậy đó. Mọi thứ nó sẽ trở nên thuận lợi hơn rất nhiều khi cái bề ngoài của mình nó sáng lên, cái tâm hồn của mình nó dễ được kết nối, và cái sự thân thiện của mình khi mình đi làm nó sẽ giúp cho những cái đó nó tốt lên. Thành ra là cái lý do mình kêu anh Thành đi cắt tóc là vậy. Cái video này nó chỉ có vậy thôi, tức là lý do tại sao mà mình nói anh Thành đi cắt tóc. Cái bề ngoài nó ảnh hưởng rất là quan trọng đối với cái công việc làm review. Thì các bạn khi mà làm kênh nó có thể lưu ý thêm cái yếu tố này. Cảm ơn các bạn đã xem đến hết video, và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.